tùy theo các người nghiên cứu của bạn ha. Như vậy trong này mình thấy cái nhóm 1 very good, nhưng cái nhóm 1 này so với cái nhóm 3, cái nhóm này thì không cần được cái này là trên cái ngày chứng minh nó xa quá, cái mười mấy ngày thế được cái này được bỏ cái này chúng ta hay chọn cái này là 3 cái khác nhau, nhưng mà cái này là tương đối là tốt nhất. Tuy nhiên nếu mà nhìn vào đây thì chúng ta thấy là cái dao động của cái anh chàng số 1 này nó lớn hơn cái dao động của anh chàng số 3. Anh chàng số 3 là tương đối, các bạn có thể tích cái con chuột vào đây, bạn thấy chuột này thì nó đang hay các bạn mới đây, nó để là kim 1 median 13, kim 3 là 14 năm, IQ rate là 3, whisker 2 là 10, 15 và n là 5. Để tôi giải thích những con số này các bạn làm được. Kim 1 chính là đây, là cái đường này kêu là kim 1, đường này kêu là kim 3 nhé. Thì cái đường kim 1 là 11 năm, có nghĩa là mình kéo cái này qua đây thì nó là 11 năm, nó nằm ở một khoảng này gần 12. Còn cái kim 3 này nó là bao nhiêu đây, là 14 năm. Nếu mà bạn kéo con đường này đưa đây thì nó là sẽ 14 năm. Ok ha, ý. Cái thứ hai nữa là gì ở đây, median có nghĩa là cái đường mà median các bạn gọi là trung bình nằm dưới cái số điểm. Đây là đường này kêu là median, đây là cái mean, đây là mean này. Mean có nghĩa là giá trị trung bình, giá trị trung bình này. Và cái median tức là cái đường này các bạn, cái đường này kêu là median các bạn ha. Median là 3. Và thấy cái số này là Q1 là 2, Q1 là 2, nó là Q1 là bằng 2. Còn cái median này nó là 3, trung bình là 3, và mean của nó là bao nhiêu thì như là 4, cũng là kéo đây là 4. Như vậy cái tròn tròn nó có cái nào là mean, còn cái đường gạch này nó là median, cái này là Q1, cái này là Q2, Q3. Vậy thì nhìn vô đây thì mình thấy là so sánh với cái Q1 và Q3 của 3 cái nhóm này thì mình thấy nhóm 3 là tốt nhất, ổn định nhất. Tuy nhiên cái ngày hòa bình và mình mong muốn cái là Q1. Vấn đề là cái chỗ là bây giờ chúng ta làm sao đó cải tiến Q1 này, làm sao nó hẹp lại cái này và nó hai cái ria này nó bằng nhau này. Ở đây các bạn thấy là hai cái ria này tức là hai cái dữ liệu mà nó vượt ngoài Q1, Q3. Cái anh chàng này là Q1 này là có một số cái dữ liệu nó vượt Q3. Q3 ở đây là bao nhiêu? Q3 ở đây là bao nhiêu? Q3 đây là 6,5. Bây giờ chúng ta lấy cái dữ liệu của cái nhóm 1 thì chúng ta thấy 6,5 nha. Thì ở đây là 6,5. Thì ở đây nó có cái 6 7. Thì con số 7 này nó vượt ngưỡng của cái Q3. Vì thế nhưng mà cái Q2 ở dưới nó, Q1 của nó thì nó không có ảnh hưởng gì nhiều. Ví dụ nó nằm ở 2, ở đây nó là Q1 của 2, đâu có nằm ở dưới 2 các bạn á. Cho nên là cái dữ liệu này không có, dữ liệu chưa tốt. Cái vấn đề là làm sao giữa hai cái ria này làm sao đều cho là tốt, nó ra một chút xíu thôi mà nó đều là tốt. Có nghĩa là cái này thì ta phải cắt cái ria này bớt đi cho hai cái ria này bằng nhau thì quan hệ là tốt. Lý do tại sao chưa tốt phải nghiên cứu thêm để về sau chúng ta phải làm cải tiến sau cái ria này trở thành đúng hay là được. Đó là ai nhìn vào cái phân tích này các bạn thấy đó, giá trị mean và giá trị median phải bằng nhau thì nó mới chọn. Trường hợp này hai cái giá trị mean và giá trị trung bình, mean và median bằng nhau, trong khi cái số 1 này thì cái median là 3,